여러분 안녕하세요. 여러분과 함께 베트남인을 위한 종합한국어 3을 공부하고 있는 배소영입니다. Chào các bạn, tôi tên là Hương. Tôi sẽ giúp các bạn trong quá trình học tiếng Hàn trình độ 3. 네, 오늘은 제 9과 이사단원을 공부를 할 텐데요. 효원 선생님은 처음 한국에 유학 오셨을 때 어떻게 집을 찾으셨나요? 저는 부동산에서 집은 찾았습니다. 아, 그러셨군요. 그럼 베트남에서는 보통 어떻게 집을 찾나요? 베트남에는 한국도 마찬가지로 부동산에서 집은 찾거나 아니면 친구들 통해서 집은 찾아요. 아, 그렇구나. 네, 여러분. 오늘 한국의 이사 문화에 대해서 같이 공부를 해보도록 하겠습니다. 자, 그럼 공부 시작할까요? 먼저 주거 종류 관련 어휘부터 보시겠습니다. 한 집에 몇 가족이 살고 있느냐에 따라서 집의 형태를 나눌 수가 있는데요. 그럼 개인주택부터 보시겠습니다. 개인주택이라는 것은 한 집에 한 가족이 살도록 만들어진 집을 말합니다. 그러면 연립주택이란 무엇일까요? 연립주택이라는 것은 한 집에 여러 가족이 살 수 있도록 만들어진 집의 형태입니다. 연립주택하고 비슷한 말이 여기에 또 있는데요. 다세대 주택 혹은 빌라라고도 얘기할 수 있습니다. 그래서 다세대 주택하고 빌라도 역시 한 집에 여러 가족이 살 수 있도록 만들어진 집의 형태입니다. 그러면 고시원은 무엇일까요? 고시원은 한국에만 있는 특별한 형태의 집입니다. 사실 고시라는 말은 어려운 시험을 의미하는데요. 어려운 시험을 보기 위해서는 어떻게 해야 될까요? 어떤 집에 들어가서 열심히 공부를 해야 되겠죠. 다른 사람의 방해를 받지 않고 집에서 공부만 하도록 만들어진 그런 작은 방, 작은 집을 고시원이라고 부르는데요. 최근에는 학생들이나 아니면 직장인들이 많이 이용하고 있다고 합니다. 네, 그러면 다음을 보시겠습니다. 다음 역시 주거 형태 관련 어휘입니다. 한국에서는 집을 빌릴 때 두 가지 방법으로 빌릴 수가 있는데요. 전세와 월세가 바로 그것입니다. 전세라는 것은 처음 집에 들어갈 때 큰 돈을 내고 그 다음부터는 돈을 내지 않고 1년이나 2년 동안 사는 그런 형태를 전세라고 합니다. 월세는 여기 월이라는 것에서 알 수 있듯이 매달, 매월 돈을 내는 그런 형태입니다. 그래서 전세보다는 월세가 처음에 들어갈 때 적은 돈을 내도 괜찮습니다. 네, 그러면 하숙은 어떤 형태의 집일까요? 하숙이라는 것은 학생들이 이용할 수 있는 형태의 그런 주거 형태인데요. 어떤 살고 있는 가족의 집에 들어가서 방 하나만 빌려서 거기에서 사는 형태입니다. 역시 하숙도 월세처럼 매달 조금씩 돈을 내면 됩니다. 그러면 하숙집 아주머니께서 식사도 준비해 주시고 청소도 해 주시고 조금 비싸지만 좀 편리한 형태의 그런 주거 형태라고 할 수 있습니다. 영어로 하면 홈스테이 정도가 되겠습니다. 다음을 보시겠습니다. 다음은 이사 관련 어휘인데요. 이사라는 것은 집을 바꾸는 것을 의미합니다. 그래서 이사하다라고 쓸 수 있는데요. 이사하다라는 말은 집을 바꾸다, 집을 옮기다와 같은 뜻입니다. 그럼 이사를 하기 위해서는 먼저 집을 찾아야겠죠. 집을 찾아주는 곳을 우리는 부동산 소개소라고 부릅니다. 부동산 소개소는 여기 소개하다라는 말을 알고 계시죠? 그래서 집을 소개해주는 그런 곳입니다. 아니면 부동산 중개소라고도 얘기하는데요. 중개하다라는 것은 집주인하고 집을 찾는 사람을 연결해주는 그런 역할을 하기 때문에 중개소라고 부릅니다. 이사를 하는 방법에는 여러 가지가 있는데요. 최근에는 한국에서 가장 많이 이용하고 있는 방법은 바로 포장이사입니다. 이 포장이라는 것은 선물 포장에서 많이 사용하는 단어죠. 그래서 짐을 싸주는 것을 의미하는데요. 짐을 싸는 것부터 짐을 옮겨주는 것까지 모두 다 해주는 그런 편리한 이사 방법을 포장이사라고 합니다. 네, 그러면 다음을 보시겠습니다. 역시 이사 관련 어휘인데요. 우리가 아까 짐에 관해서 잠깐 얘기를 했는데 짐을 가지고 어떤 동사하고 사용할 수 있는지 같이 보도록 하겠습니다. 우리가 이사를 할 때는 이런 단계로 이사를 하게 되는데요. 가장 처음에 하는 것은 짐을 싸는 것이고요. 그 다음에 짐을 싣습니다. 이 싣다라는 동사는 앞에 어디에를 쓸 수 있겠죠. 그래서 짐을 차에 싣다 라고 쓸 수 있겠죠. 그 다음에 짐을 옮기고요. 그 다음에 짐을 풉니다. 풀다이죠. 그리고 마지막으로는 짐을 정리하면 되겠습니다. 그래서 이러한 동사와 같이 짐을 사용할 수 있습니다. 네, 그럼 다음을 보겠습니다. 집 시설 관련 어휘입니다. 시설이라는 것은 집에서 이용할 수 있는 편리한 기계나 물건들을 의미하는데요. 어떤 것들이 있을까요? 보일러도
있을 수 있고요. 주차장도 있을 수 있겠습니다. 그런데 보일러라는 것은 우리의 집을 따뜻하게 해주는 그런 기계인 것이죠. 그래서 보일러가 있으면 난방이 잘 될 수 있습니다. 그래서 난방이라는 것은 집을 따뜻하게 해주는 것을 의미합니다. 그런데 난방에는 두 종류가 있는데요. 개별 난방과 중앙 난방이 있습니다. 개별이라는 것은 각자 난방을 조절할 수 있는 그런 장치를 말합니다. 중앙 난방은 건물의 어떤 그 컨트롤 타워 같은 곳에서 사무실에서 중앙에서 관리를 하는 그런 난방 형태를 의미합니다. 네, 그러면 어휘는 여기까지입니다. 선생님하고 또 연습을 해보시겠습니다. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung ngữ pháp. Nội dung ngữ pháp thứ nhất trong bài ngày hôm nay đấy là mẫu câu e 비해서 và cô Soyoung sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng. 네, 에 비해서는 두 개의 사물을 비교할 때 사용하는 문법입니다. 그럼 첫 번째 예문에서는 무엇을 비교하고 있는지 같이 보겠습니다. 요즘엔 전세에 비해서 월세가 더 많아요. 여기에서 무엇을 비교하고 있나요? 바로 전세하고 월세를 비교하고 있습니다. 그래서 전세하고 월세를 비교했을 때 전세가 더 적고 월세가 더 많다 이런 얘기인 것이죠. 전세라는 것은 집을 빌릴 때 처음에 큰 돈을 주고 사는 동안에는 돈을 내지 않는 그런 형태를 말합니다. 두 번째 월세는 처음에는 작은 돈을 내지만 매달 조금씩 돈을 내는 그런 형태의 집을 말합니다. 네. 선생님, 베트남에도 혹시 전세 월세가 다 있나요? 우리나라 주로 월세로 합니다. 그렇군요. 그래서 저도 듣기에는 전세는 한국에만 있는 그러한 특별한 형태의 집이라고 들었습니다. 네, 그러면 두 번째 예문을 보겠습니다. 네, 두 번째. 루이엔 씨, 조금 전에 알아본 집은 어땠어요? 보증금이 산 것에 비해서 넓고 깨끗해 보였어요. 네, 보증금이 싼 것에 비해서 넓고 깨끗해 보였어요. 라는 문장인데요. 여기에서는 지금 무엇을 비교하고 있나요? 전세와 월세처럼 두 가지 비교하는 것이 나오지가 않고 있죠. 여기서 뭘 비교하고 있는지 잘 보도록 하겠습니다. 보증금이 싼 것에 비해서죠. 그러면 이 말은 보증금이 싼 여러 가지 다른 집과 지금 내가 보고 있는 집을 비교하고 있는 것입니다. 그래서 보증금이 싼 보통의 집과 지금 내가 보고 있는 집을 비교했을 때 어떻다는 건가요? 이 집이 조금 더 넓고 깨끗하다라는 것을 의미하는 문장이죠. 그런데 여기 보증금이라는 명사가 나오는데요. 보증금이라는 것은 월세와 같은 형태로 집을 빌릴 때 처음에 조금 큰 돈의 액수를 조금 큰 돈을 내는 것을 말합니다. Để các bạn thân mến, ở trong cái bảng này cô Soyoung sẽ hướng dẫn cho các bạn một số những cái vấn đề liên quan đến vấn đề chuyển nhà hoặc thuê nhà nhé. Ví dụ như 전세, đây là một cái phương thức thuê nhà mà chỉ có ở Hàn Quốc có, ở Việt Nam không có. Đấy là gì ạ? Trước khi bạn thuê cái nhà đấy thì bạn sẽ chuyển cho chủ nhà một khoản tiền rất là lớn, có thể tương đương bằng giá trị của cái ngôi nhà đấy luôn. Để làm sao ạ? Để chủ nhà sẽ sử dụng cái tiền đấy vào mục đích kinh doanh khác để lấy lãi. Sau này khi mà các bạn kết thúc hợp đồng nhà với cái người chủ nhà thì người chủ nhà lại trả lại cho các bạn hoàn toàn cái số tiền đấy. Thế gọi là gì đấy ạ? 전세. Thế còn won-se đấy là một cái phương thức mà chúng ta ở Việt Nam có, đó là thuê nhà và trả tiền theo tháng. Ở đây còn có một cái từ nữa gọi là từ 보증금, giống như là tiền bảo đảm, tiền bảo lãnh hay là tiền đặt cọc ấy. Thế thì thông thường thì là những cái trường hợp mà 전세 thì không có liên quan đến vấn đề 보증금, nhưng mà won-se thì người ta sẽ yêu cầu một phần tiền ở trong cái hoạt động đấy, đó là 보증금. Thế thì các bạn hãy nhớ nội dung này nhé. Và chúng ta sẽ chuyển sang cái nội dung ngữ pháp tiếp theo ở trong bài ngày hôm nay. Nhưng trước khi chuyển sang ngữ pháp tiếp theo thì các bạn hãy nhớ e 비해서 đấy là gì ạ? Một cái từ nối giữa danh từ này với danh từ kia để làm sao để so sánh. Tức là cái mà gắn với 비해서 đấy sẽ trở thành cái tiêu chuẩn để so sánh. Nên các bạn sẽ xem nội dung ngữ pháp tiếp theo, đó là 기 바라다 để thể hiện cái gì? Cô Soyoung sẽ hướng dẫn cho các bạn. 네, 첫 번째 예문을 같이 보겠습니다. 먼저 예문을 보시기 전에 바라다의 의미를 같이 생각해 보겠습니다. 이 바라다라는 동사는 무언가를 원하다 이런 의미인데요. 내가 생각하는 대로 되기를 원한다 이런 것을 표현할 때 사용하는 동사입니다. 그럼 첫 번째는 무엇을 원하고 있는지 같이 볼까요? 항상 건강하시기를 바랍니다 라고 얘기하고 있는데요. 여기에서는 누구의 건강을 바라고 있나요? 나의 건강이 아니고 듣는 사람의 건강을 바라고 있습니다. 그래서 기 바라다의 특징은 나에 대한 일이 아니라 다른 사람에 대한 일이 잘 되기를 원할 때
많이 사용한다는 것이죠. 네, 그런 것을 우리는 기원이라고 표현하는데요. 무언가를 기원할 때, 다른 사람의 일을 기원할 때 많이 사용할 수 있습니다. 자, 그러면 또 어떻게 사용할 수 있는지 한번 보겠습니다. 엘리베이터가 고장이 났는데 어떻게 하지요? 오른쪽에 있는 계단을 이용해 주시기를 바랍니다. 네, 여기에서는 어떻게 기 바라다를 사용하고 있을까요? 오른쪽에 있는 계단을 이용해 달라고 부탁을 하고 있습니다. 그런데 사실은 엘리베이터가 고장이 나서 계단을 이용하라고 부탁하고 있는데 엘리베이터보다는 계단이 훨씬 불편하겠죠. 그래서 이렇게 불편한 일, 다른 사람에게 불편한 일을 좀 이해해 달라고 이해를 구할 때 기를 바라다를 많이 사용합니다. 그래서 여기 어와 주시다라는 부탁을 할 때 사용하는 문법과 기 바라다가 지금 같이 사용되고 있죠. 그래서 다른 사람의 양해를 구할 때, 다른 사람의 이해를 구할 때 제가 기 바라다를 사용해서 표현을 할 수 있습니다. 그래서 사실 기 바라다를 사용하면 굉장히 예의가 있는 그런 표현이 되겠습니다. 네, các bạn thân mến, ở màn hình này cô Soyoung sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng mẫu câu động từ cộng hay là tính từ cộng với kiren parata. Thì chúng ta đã biết động từ parata là động từ mong muốn, hy vọng, đúng không ạ? Chúng ta cũng đã học mẫu câu gọi là danh từ hóa động từ bằng dịa, bằng ki. Đấy, như vậy có nghĩa là chúng ta đang mong muốn điều gì đó. Kiren parata. Đấy, thì các bạn hãy nhớ đây là danh từ hóa động từ, đúng không ạ? Thế và ở cái câu trường hợp mà ki parata này thì có hai nghĩa. Một là gì? Bạn mong muốn điều gì đó, bạn chúc ai đó điều gì. Đấy, thì các bạn sẽ sử dụng như trường hợp số 1. Đấy, thế còn trường hợp thứ hai, cái trường hợp thứ hai này thì thường sử dụng trong các cái văn phong hành chính hoặc là gì đấy ạ? Mong muốn một cái sự nhượng bộ của đối tượng người nghe. Ví dụ như là ở các cái bến tàu điện ngầm chẳng hạn thế, thang máy bị hỏng rồi thì người ta sẽ ghi dòng chữ là gì? Xin quý khách hay là gì? Xin các hành khách hãy sử dụng thang bộ chẳng hạn như thế, thì đấy là gì đấy ạ? Một cái sự gì? Mong cái sự thông cảm. Đấy, và đây là cái hình thức mà kính ngữ và lịch sự cao nhất. Vậy các bạn đã biết hai ý nghĩa của ki parata. Các bạn hãy luyện tập nhiều với nó nhé. 네, 대화문의 상황을 먼저 같이 보시겠습니다. 오늘은 남씨가 이사를 하기 위해서 부동산 소개소에 간 상황입니다. 우리가 아까 부동산 소개소를 공부했죠? 부동산 소개소라는 곳은 이사할 집을 찾아주는, 이사할 집을 소개해주는 그런 곳입니다. 그래서 남씨와 부동산 소개소의 아저씨가 대화를 하는 상황입니다. 남씨가 찾고 있는 집은 어떤 집인가요? 아파트 전세를 찾고 있습니다. 어떤 조건에 전세를 찾고 있냐면 바로 아래에 나와 있습니다. 학교에서 가깝고 전세금이 싼 집을 찾고 있는데요. 아저씨는 개인주택을 추천하셨습니다. 하지만 역시 남씨는 아파트를 원하고 있습니다. 왜냐하면 남씨는 전망이 좋은 집을 원하기 때문입니다. 이 전망이라는 것은 아파트에서 내려다 보이는 경치를 의미합니다. 네, 그러면 이 정보를 가지고 대화문을 어떻게 만들 수 있는지 대화문 영상을 한번 보시겠습니다. 아파트 전세를 알아보려고 하는데요. 어떤 집을 찾고 있어요? 학교에서 가깝고 전세금이 싼 집이면 좋겠어요. 개인주택이 아파트에 비해서 더 싼데 개인주택은 어때요? 하지만 저는 전망이 좋은 집을 찾고 있어서 아파트가 좋을 것 같아요. 그럼 잠깐 기다리세요. 한번 찾아볼게요. 네, 좋은 집으로 알아봐 주시기 바랍니다. 대화문 영상을 잘 보셨나요? 이제 대화문을 보면서 같이 내용을 확인해 보겠습니다. 남씨와 부동산 소개소의 아저씨가 대화를 하고 있습니다. 남씨는 아까 어떤 집을 찾고 있었나요? 아파트 전세를 찾고 있었습니다. 그래서 남씨는 아파트 전세를 알아보려고 하는데요. 와 같이 대화를 시작하고 있습니다. 그러면 아저씨는 어떤 집을 찾고 있어요? 하고 질문하죠. 남씨는 학교에서 가깝고 전세금이 싼 집이면 좋겠어요 라고 얘기하고 있는데요. 학교에서 가깝고 전세금이라는 것은 전세를 빌릴 때, 전세로 집을 빌릴 때 처음 내는 돈을 의미합니다. 그래서 보통 큰 돈을 내게 되죠. 그래서 전세금, 금은 돈을 의미하기 때문에 전세금이 싼 집을 찾고 있습니다. 네, 아저씨는 전세금이 싼 집이면 개인주택이 좋다라고 추천을 하고 계세요. 개인주택이 아파트에 비해서 더 싼데 개인주택은 어때요? 하고 개인주택을 추천하고 있죠. 그래서 뭐뭐에 비해서가 나와 있는데요. 아파트하고 개인주택을 비교했을 때 개인주택이 전세금이 더 싸다라는 의미입니다. 네, 남씨는
하지만 저는 전망이 좋은 집을 찾고 있어서 아파트가 좋을 것 같아요. 아까 얘기한 것처럼 전망이 좋은 집은 아파트에서 내려다 보이는 경치가 좋은 집을 의미합니다. 보통 개인주택은 층이 낮기 때문에 개인주택에 비해서 아파트가 전망이 좋겠죠? 네, 아저씨는 한번 찾아보겠다고 얘기하고 계시네요. 그리고 남씨는 네, 좋은 집으로 알아봐 주시기 바랍니다. 그래서 기 바랍니다를 사용해서 자신의 희망을 표현하고 있습니다. 네, 이 내용을 다시 한번 대화문으로 확인해 보시겠습니다. 아파트 전세를 알아보려고 하는데요. 어떤 집을 찾고 있어요? 학교에서 가깝고 전세금이 싼 집이면 좋겠어요. 개인주택이 아파트에 비해서 더 싼데, 개인주택은 어때요? 하지만 저는 전망이 좋은 집을 찾고 있어서 아파트가 좋을 것 같아요. 그럼 잠깐 기다리세요. 한번 찾아볼게요. 네, 좋은 집으로 알아봐 주시기 바랍니다. 대화문의 두 번째 상황을 같이 보시겠습니다. 역시 부동산 소개소에서 집을 찾고 있는 상황인데요. 어떤 집을 찾고 있는지 같이 보도록 하겠습니다. 지금 찾고 있는 집은 바로 하숙집입니다. 하숙집은 우리가 아까 배운 것처럼 어떤 가족이 살고 있는 집에서 방 하나만 빌려서 살 수 있는 그런 형태를 얘기합니다. 그런데 어떤 조건의 하숙집을 찾고 있나요? 주차장이 있고, 즉 차를 세울 수 있고 관리비가 없는 집을 찾고 있습니다. 이 관리비라는 것은 관리해 주는 것에 대해서 내는 돈을 의미하는데요. 하숙집이라면 아주머니가 대신 식사를 준비해 주시고 또 청소도 해 주시니까 그런 것에 대한 비용을 관리비라고 얘기할 수 있겠습니다. 그런데 부동산 아저씨는 연립주택의 월세를 추천하고 계시네요. 왜냐하면 월세가 더 싸기 때문입니다. 그런데 남씨는 점심 식사를 주는 집을 찾고 있습니다. 그렇기 때문에 역시 하숙집을 찾아야겠죠. 점심 식사를 주는 집은 하숙집밖에 없는데요. 하숙집에서는 아주머니가 식사를 준비해 주시기 때문에 점심 식사를 원한다면 하숙집을 찾아야 합니다. 그러면 이러한 정보를 가지고 대화문을 한번 같이 만들어 보겠습니다. 네, 여러분이 남씨를 하시면 제가 아저씨의 역할을 한번 해보겠습니다. 자, 그럼 여러분이 시작하시면 되겠습니다. 시작! 어떤 집을 찾고 있어요? 연립주택이 하숙집에 비해서 월세가 더 싼데 연립주택은 어때요? 그럼 잠깐 기다리세요. 한번 찾아볼게요. 네, 그러면 답을 같이 확인을 해볼까요? 먼저 어떤 집을 찾고 있었나요? 하숙집을 찾고 있었습니다. 그래서 하숙집을 알아보려고 하는데요. 네, 그리고 어떤 조건의 하숙집이었죠? 그 다음에 네, 주차장이 있고 관리비가 없는 집이면 좋겠어요. 라고 자기의 조건을 얘기하고 있습니다. 그런데 아저씨는 어떤 집을 추천했나요? 아까 연립주택 월세였죠? 한번 볼까요? 연립주택이 하숙집에 비해서 월세가 더 싼데 연립주택은 어때요? 하고 연립주택을 추천하고 있습니다. 그래서 여기 에 비해서를 사용하고 있는데요. 연립주택하고 하숙집을 비교했을 때 연립주택이 월세가 더 싸다. 이런 얘기겠죠? 네, 남씨가 찾고 있는 집은 점심 식사를 주는 집이었습니다. 그래서 하지만 저는 점심 식사를 주는 집을 찾고 있어서 하숙집이 좋을 것 같아요. 라고 자신의 의견을 얘기하고 있습니다. 자, 그리고 마지막에는 자신의 희망을 표현할 수 있는데요. 어떤 희망이 있었죠? 아주머니가 친절한 곳으로 알아봐 주시기 바랍니다. 그래서 기 바랍니다를 사용해서 자신의 희망을 표현하고 있습니다. 네, 그러면 대화문은 여기까지입니다. 이제 읽기를 공부해 보시겠습니다. Các bạn thân mến, trong phần bài đọc ngày hôm nay của chúng ta sẽ lần lượt xem xét một vài loại hình phòng trọ, nhà trọ hay là một vài loại hình cư trú mà ở Hàn Quốc tương đối là phổ biến. Đặc biệt là tôi hy vọng nội dung này sẽ giúp ích cho các bạn lưu học sinh. Chúng ta sẽ xem loại hình thứ nhất, đấy là one room. One room tức là tiếng Việt của chúng ta nó tương đương với lại gì đấy ạ? Phòng trọ khép kín. Đấy, một phòng khép kín, 신축 là mới xây.
Đây là một cái quảng cáo về gì đây ạ? Cho thuê phòng trọ mới xây. Nội dung căn bản ở đây cung cấp gồm có 보증금 500만 원, 월세 40만 원 và có thể dùng được elevator, có thang máy, đúng không ạ? Và 10 phút đi bộ đến ga tàu điện ngầm. Chúng ta sẽ xem cái đoạn viết của dưới này. Bạn Hiền bạn ấy viết như thế nào về cái 신축 원룸. 우리 집 앞에 새로 지은 원룸이 있는데 역세권이어서 지하철역도 거려서 10분 거리에 있어요. Chúng ta sẽ ngắt câu thứ nhất ở đây. Ở trước nhà của tôi thì có phòng trọ khép kín mới, đúng không ạ? Và vì là gì? Nó ở 역세권, cho nên là đi bộ đến ga tàu điện ngầm cũng chỉ là con đường mất 10 phút thôi. Các bạn lưu ý ở đây có từ 역세권. Tôi muốn các bạn lưu ý từ này. Yok là từ ga, đúng không ạ? 역세권 có nghĩa là gì? Khu vực gần ga. Đấy. Vì là nó ở khu vực gần ga nên là đi bộ đến tàu điện ngầm chỉ mất 10 phút thôi. Nội dung tiếp theo, 보증금 50만 원, 월세 보증금 500만 원, 월세 40만 원 và 다른 원룸에 비해서 좀 싼 편이고 엘리베이터가 있기 때문에 아무 층이나 편하게 갈 수 있어요. Chúng ta sẽ ngắt câu ở chỗ này trước đã. 보증금 ở đây là 500만. Đấy. Tiền hàng tháng là 40만, đúng không ạ? Và 다른 원룸에 비해서, so với những gì? 원룸 khác thì nó có phần là rẻ hơn đấy. Thế và gì đây ạ? Có một đoạn nữa người ta viết là gì? 엘리베이터가 있기 때문에, bởi vì nó có thang máy, thế cho nên là có thể tiện lợi đi lên, đi xuống giữa các tầng. Vậy các bạn hãy nhớ đây là một cái viết, một cái nội dung viết đơn giản của bạn Hiền về một cái loại phòng trọ khép kín gọi là 원룸. Và đây là một cái quảng cáo. Chúng ta có thể coi đây là một cái quảng cáo cho phòng trọ mới. Chúng ta sẽ chuyển sang một cái loại hình khác nữa. 연립주택. Các bạn biết 주택 là gì không ạ? 주택 tức là một cái loại nhà trọ độc lập, kiểu như là nhà ở dưới đất ấy. Ở Hàn Quốc thì văn hóa chung cư là nhiều, đúng không ạ? Nhưng mà 주택 có nghĩa là nhà liền ở dưới đất. Đấy. Thế còn 연립 tức là gì đây ạ? Không phải là sống độc lập. Chúng ta thuê một cái căn nhà trọ đấy, chúng ta thuê một cái tòa nhà đấy hay một cái căn nhà ở dưới mặt đất đấy để ở riêng, mà gì để ở chung trong cả một cái căn nhà như thế, nhiều nhà sống chung. Đấy, chúng ta sẽ xem nội dung mà ở đây người ta cung cấp là gì. 전세 3천만 원, 보증금 thì 1,000만 원, 월세 35만 원 và 아파트 단지 근처. Ở đây các bạn nhớ 전세 là cái gì ạ? 월세 là cái gì ạ? 전세 có nghĩa là gì? Bạn sẽ trả tiền một lần tương đương với cái giá trị của cái ngôi nhà đấy hay của cái nhà mà bạn thuê đấy, cho người chủ. Đấy, và bạn không phải lo tiền trả hàng tháng thuê nữa. Bạn chỉ trả một lần tương đương với giá trị của cái ngôi nhà đấy. Hoặc là do cái sự cam kết giữa bạn với cả người chủ thuê nhà, thống nhất cái khoản tiền đấy. Nên người chủ thuê nhà sẽ dùng cái tiền đấy vào các hoạt động khác để sinh lời. Đấy, thế còn cái tiền này sau khi kết thúc hợp đồng thuê nhà bạn được nhận lại toàn bộ. Đấy là loại hình 전세, đúng không ạ? Còn 월세 là loại hình thuê mà trả tiền hàng tháng. Vậy thì với cái 주택 này, người ta đang đưa ra hai cách thức để bạn có thể thuê được, đúng không ạ? Đấy, chúng ta sẽ xem nội dung mà Hương viết cụ thể là gì nhé. 제 친구는 여러 가정이 같이 살고 있는 연립주택에 살아요. Bạn của tôi đang sống trong một cái gì đây ạ? Một cái 주택 mà có nhiều nhà sống cùng. Đấy. Vậy các bạn đã hiểu cái 연립주택 là cái gì chưa ạ? Là một cái dạng nhà mà không phải chung cư. Đấy, nhà ở dưới mặt đất. Thế nhưng mà nhiều nhà sống chung trong một cái tòa nhà như thế. Đấy. Người ta nói là gì? 아파트 단지 근처에 있어서 상가도 말고 생활하기 정말 편한 것 같아요. Bởi vì sao ạ? Nó lại gần với một cái khu chung cư. Nó gần hay là nó ở trong một cái khu vực là các khu chung cư. Thế cho nên rằng là gì đây? Các cửa hàng thì cũng nhiều mà sinh hoạt thì cũng có phần là rất là thuận lợi. 전세와 월세가 있는데 전세는 3천만 원, 월세는 보증금 1,000만 원에 매달 35만 원 내면 돼요. Đấy, ở đây cả một cái câu như thế này. Đấy, các bạn đã nhìn thấy chưa ạ? 전세와 월세가 있다. Có nghĩa là gì đây ạ? Có thể cho thuê bằng hai phương thức là trả tiền một lần, đấy, hoặc là gì đây ạ? Trả tiền hàng tháng. Thế người ta nói cụ thể, nếu mà 전세 thì sẽ là 3천만 원. Còn nếu mà là 월세 thì tiền 보증 sẽ là 1,000만 원 và mỗi tháng thì lại thêm 35만 원. Và gì đây ạ?
이 집에 관심이 있으시면 저에게 연락 주시기를 바랍니다. Nếu mà bạn có quan tâm đến cái nhà này thì hãy liên lạc với tôi. Đấy, các bạn đã nhìn thấy một cái đoạn quảng cáo viết về cái loại hình, tức là gì đây ạ? Cho thuê nhà dưới mặt đất, nhưng mà lại gì đây ạ? Tức là sống chung. Đấy, chứ ở trong một cái tòa nhà đấy có nhiều hộ gia đình sống chung. Đấy, các bạn có thể hiểu đây là một cái loại hình nữa. Như lúc nãy chúng ta vừa mới xem, đấy là một loại hình gọi là gì? One room, nghĩa là phòng trọ khép kín, độc lập. Đấy, thế còn 연립주택 có nghĩa là gì đấy ạ? Một cái nhà ở dưới mặt đất. Đấy, thế nhưng mà nhiều hộ gia đình sống chung. Đấy, hoặc là nhiều người có thể thuê ở trong cái không gian đấy. Chúng ta sẽ chuyển sang cái loại hình thứ hai và thứ ba trong bài học ngày hôm nay, hasuk. Hasuk này là nhà trọ. Đây là loại hình phổ biến đối với cả sinh viên đi làm, đi học hoặc là những người mới đi làm ở Hàn Quốc. Ví dụ như hasuk chúng ta nói chung là nhà trọ nhá. Nhưng mà nhà trọ này nó có cái đặc điểm là gì? Vì ở chung với chủ mà. Thế cho nên là ở hasuk thì thường là chủ nhà người ta sẽ cho các bạn một số những cái sự thuận lợi nhất định. Ví dụ như là người ta sẽ chuẩn bị cho các bạn bữa ăn chẳng hạn thế, hay là người ta sẽ giúp bạn việc cất giữ đồ đạc chẳng hạn là như vậy. Thế thì là bởi vì sống chung với chủ nên là sống chung với chủ nhà cho nên có một số những cái thuận lợi như thế. Các bạn hãy xem đối với hasuk này, đoạn quảng cáo thì viết cái gì? Hasuk비 50만 원. 학교 도보 5분. Tức là gì đây ạ? Đến trường chỉ mất có 5 phút thôi. 아침 저녁 식사 제공. Tức là gì đấy? Chủ nhà của cái nhà trọ này sẽ cung cấp bữa ăn sáng và bữa ăn tối cho các bạn. Internet 사용 가능, có thể dùng được Internet. Đấy, một cái đoạn quảng cáo với 4 cái nội dung ngắn như thế này. Chúng ta sẽ xem Luyến viết gì với cái đoạn này nhé. 저는 한국 사람의 집에서 살면서 한국의 문화도 이해할 수 있는 하숙이 좋아요. Bạn Luyến viết cái gì ạ? Tôi thích cái kiểu nhà trọ sống gì đây ạ? Chung với chủ nhà. Bởi vì sao đây? Tôi sống ở trong nhà của người Hàn Quốc thì tôi cũng có thể hiểu được văn hóa của người Hàn Quốc. Đây là một cái cách tiếp cận rất là hay đúng không? Tôi thích kiểu nhà trọ sống chung với chủ nhà của người Hàn Quốc. Đấy, bởi vì tôi có thể học được văn hóa Hàn Quốc. 저는 살고 있는 이 집은 한 달에 50만 원이어서 좀 비싼 편이지만 혼자 사는 것에 비해서 편하고 아침, 저녁 식사도 주기 때문에 요리는 한 줄 모르는 사람에게 아주 좋아요. Câu này hơi dài một chút, chúng ta sẽ thử xem. Cái ngôi nhà mà tôi đang sống đây này, 제가 살고 있는 이 집, cái ngôi nhà mà tôi đang sống này, 한 달에 50만 원. Một tháng là 50 man. Đấy, tức là gì đây ạ? Hơi đắt một chút, 좀 비싸지만. 좀 비싼 편이지만. Nhưng mà làm sao đây ạ? So với việc sống một mình, 혼자 사는 것에 비해서 thì nó lại thuận lợi. Và gì đây ạ? Và bởi vì người ta sẽ cung cấp cho tôi bữa sáng và bữa tối. Cho nên là đối với cái người mà không biết nấu ăn, đối với người không biết nấu ăn thì rất là hay. Đấy. Thế và gì đây ạ? Nội dung tiếp theo là gì? 학교에서 거리여서 5분 거리이고 인터넷도 아무 데나 사용할 수 있어요. Thêm nữa là gì đây ạ? Đi bộ đến trường thì cũng chỉ mất có 5 phút thôi. Thế và lại còn có thể sử dụng được Internet bất kỳ lúc nào. Đấy. Đây là một cái đoạn viết mà Luyến đã viết về một cái thông tin ở trong cái nhà trọ. Như vậy các bạn thân mến, trong phần bài học ngày hôm nay của chúng ta, các bạn đã xem 3 loại hình. Thứ nhất là one room, tức là phòng trọ khép kín. Thứ hai là gì đây ạ? 주택, nhưng mà là gì? 연립주택, tức là một ngôi nhà dưới đất nhưng mà nhiều nhà sống chung hay nhiều người sống chung. Và một loại hình thứ ba là hasuk, tức là gì đây? Loại hình ở trọ nhưng mà ở trọ chung với chủ nhà. Đây là loại hình mà tôi nghĩ là rất là nhiều bạn sinh viên quan tâm. Đấy, nhất là sinh viên nước ngoài khi đến Hàn Quốc. Ở hasuk thì sẽ được gì đây ạ? Hiểu, tiếp cận trực tiếp với cả văn hóa Hàn Quốc. Ngoài ra nữa thì còn được giúp đỡ, ví dụ như là việc nấu ăn, chẳng hạn là như thế. Như vậy các bạn có thể dành nhiều thời gian cho việc học tập hơn. Tôi hy vọng là các bạn sẽ tham khảo và học kỹ nội dung của 3 bài học ngày hôm nay. 네, 오늘은 한국에서 집들이에 가본 경험을 글로 써보겠습니다. 집들이라는 것은 한국에서 이사를 한 후에 하는 파티를 얘기하는데요. 이사를 한 후에 뭐 가족과 친구들을 초대해서 집을 소개하면서 맛있는 것을 먹고 즐기는 그런 파티를 의미합니다. 그런데 이제 경험에 관해서 써볼 건데요. 경험에 관해서 쓸 때는 언제 이러한 경험을 했는지
그리고 이 경험을 하면서 어떤 내용의 경험을 했는지 그래서 시간과 내용을 밝혀서 적어주면 좋겠습니다. 네, 그러면 먼저 집들이에 언제 갔는지 한번 보도록 하겠습니다. 네, 집들이에 언제 갔나요? 언제? 그리고 누구의 집들이에 갔나요? 한 달 전에 학교 친구의 집들이에 갔습니다. 네, 그리고 집들이에 갈 때는 뭘 준비했어요? 이게 파티이기 때문에 선물을 준비해야 되는데요. 가루 비누를 사갔습니다. 가루 비누라는 것은 세탁 비누를 얘기하는데요. 가루 형태로 된, 즉 파우더 형태로 된 어떤 세탁 비누를 가루 비누라고 합니다. 그런데 조금 특이하죠. 왜 가루 비누를 사갔을까요? 그 뒤에 답이 나오는데요. 왜 그것을 준비했나요? 한국에서는 비누를 선물하면 큰 부자가 될 수 있다고 생각하기 때문에 비누를 선물합니다. 여러분도 아시다시피 비누에는 거품이 잘 일어나죠. 그래서 비누에 물을 묻히면 거품이 생기는데요. 이 거품이 생기는 것처럼 돈이 많이 생기라는 의미로 비누를 선물을 합니다. 네, 그리고 그날 어떤 경험을 했나요? 자신의 경험을 밝혀줘야겠죠. 집들이에서 집 구경을 하고 식사를 했습니다. 네, 그래서 이러한 내용을 가지고 글쓰기를 한번 해보도록 할 텐데요. 완성된 글쓰기는 화면으로 보시겠습니다. 한국의 문화탐방, 언어예절, 동방예의지국, 대한민국. 한국 사람들은 예의를 중요시하게 여기기 때문에 언어예절 또한 매우 중요하게 생각합니다. 그래서 한국어에는 높임말과 반말이 있고 또 같은 높임말과 반말이라도 다른 사람의 기분을 상하지 않게 표현하려고 노력합니다. 다른 사람에게 요청할 때도 죄송하지만 좀 도와주시겠어요? 좀 도와주실 수 있어요? 이것 좀 부탁합니다. 좀 해주세요 등 다양하게 표현할 수 있습니다. 또 누군가의 부탁을 거절할 때도 도와드리고 싶지만 힘들 것 같은데요. 다음에 꼭 도와드리겠습니다. 죄송하지만 어려울 것 같은데요. 좀 생각해보고 알려드리겠습니다. 미안하지만 안 되겠네요 등으로 말할 수 있습니다. 반면 긍정의 대답을 할 때에도 제가 도움이 될지 모르겠지만 노력해보겠습니다. 부족하나마 도움이 되면 좋겠습니다. 최선을 다해 도와드리겠습니다. 라고 대답합니다. 상대방을 먼저 존중하는 한국의 언어예절. 여러분들도 꼭 알아두세요. Các bạn thân mến, trong phần bài học ngày hôm nay của chúng ta, các bạn đã học các từ mới liên quan đến hoạt động chuyển nhà. Hẳn các bạn đã quen với một số những thói quen phong tục trong quá trình chuyển nhà của người Hàn Quốc đúng không ạ? Ở phần ngữ pháp, các bạn đã học mẫu câu so sánh e piheso và mẫu câu thể hiện mong muốn ki parata. Hy vọng các bạn sẽ sử dụng nhiều mẫu câu này trong quá trình luyện tập. 네, 오늘 공부는 여기까지입니다. 오늘은 한국의 집의 종류라든지 또 집들이 같은 한국의 이사 문화에 대해서 공부를 해봤습니다. 그러면 오늘은 여기에서 마치겠습니다. 다음 시간에 뵙겠습니다. 안녕히 계세요.